Bộ phim mới của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận tạo nên những tia lửa tình cảm, và điệu nhảy đầy cảm xúc của các nhân vật đã khơi mào những cuộc thảo luận sôi nổi trong khán giả. Không khí trên trường quay bỗng chốc đông cứng. Trước màn hình, lông mày đạo diễn khẽ nhíu lại. Không phải do diễn viên nào sai sót, mà là do sự tương tác giữa Hứa Khải và Đàm Tùng Vận trong cảnh quay quá tự nhiên đến mức khiến người ta phải tự hỏi đó là diễn xuất hay là cảm xúc thật. Động tác cúi đầu chỉnh lại tay áo của Hứa Khải hơi cứng nhắc, và khi Đàm Tùng Vận rón rén lại gần, khoảng cách mong manh giữa họ khiến cả đoàn làm phim nín thở. Đoạn phim chưa chỉnh sửa này sau đó đã lan truyền trên mạng, với lượt thích tăng lên 50.000 mỗi giờ. Một số cư dân mạng đã chụp lại các khung hình chính và phóng to gấp 10 lần, phát hiện ra vẻ ửng hồng không tự nhiên sau tai của Hứa Khải và hàng mi của Đàm Tùng Vận rung lên 7 lần trong 0,3 giây. Những chi tiết này đã được tạo thành một hình ảnh so sánh dạng lưới 9 ô vuông, được gắn thẻ máy phát hiện nói dối người, và đã được chia sẻ hơn 200.000 lần. Ánh mắt của khán giả thật sắc bén. Tại một sự kiện thương hiệu năm ngoái, giày cao gót của Đàm Tùng Vận bị kẹt vào một khe hở trên thảm. Ngay lúc Hứa Khải đưa tay ra đỡ, anh đã mất thăng bằng. Đoạn phim ngắn 3 giây này được chia thành 12 phân đoạn hành động quay chậm. Người hâm mộ nhận thấy trong khi tay phải của anh đỡ người kia, giữ khoảng cách lịch thiệp, tay trái lại vô thức ôm lấy người kia như một cử chỉ bảo vệ. Ngôn ngữ cơ thể trái ngược này còn thuyết phục hơn bất kỳ cốt truyện có sẵn nào. Trên phim trường, hai người có phong cách làm việc độc đáo. Đàm Tùng Vận quen với việc gấp kịch bản thành từng mảnh nhỏ và cầm trong lòng bàn tay, trong khi Hứa Khải lại thích đánh dấu tất cả bằng bút dạ quang. Trong một cảnh quay đầy cảm xúc, Đàm Tùng Vận đã thay đổi lời thoại vào phút chót, nhưng Hứa Khải không chỉ làm theo mà còn ứng biến một cử chỉ lau nước mắt. Giám đốc điều hành phía sau màn hình vỗ tay, và màn trình diễn ngẫu hứng này vẫn được giữ nguyên. Những tương tác riêng tư của họ càng thêm hấp dẫn. Chuyên gia trang điểm tiết lộ rằng có lần, khi Đàm Tùng Vận đang ngủ trong xe AV, Soo Kai đi ngang qua, cởi áo khoác, gấp lại thành gối và cố tình úp một lon coca đá lên mặt cô. Sự tương phản vừa trẻ con vừa chu đáo này được các nhân viên gọi đùa là sự quan tâm kiểu học sinh tiểu học. Đàm Tùng Vận đã chuẩn bị 30 loại khoai tây chiên khác nhau cho sinh nhật của Soo Kai, giải thích, nghe nói em kén ăn. Những manh mối trên mạng xã hội đã khơi dậy vô số đồn đoán. Một buổi sáng nọ, lúc 3 giờ sáng, cả hai đăng ảnh mặt trăng từ các góc độ khác nhau, các họa tiết mây được ghép lại một cách hoàn hảo. Người hâm mộ đã sử dụng phần mềm lập bản đồ chuyên nghiệp để phân tích các địa điểm quay phim, cho thấy chúng chỉ cách nhau chưa đầy 500 mét. Phát hiện này đã khiến các cuộc trò chuyện trực tuyến trở nên sôi nổi. Nhưng khi các phóng viên hỏi xác nhận vào ngày hôm sau, một người nói rằng họ đang học thuộc lời thoại, người kia đang nghiên cứu vai diễn, mối quan hệ của họ liền mạch đến mức dường như họ đã tập dượt câu trả lời trước đó. Những người trong ngành nhìn nhận mọi việc rõ ràng hơn. Một giám đốc sản xuất tại một đài truyền hình vệ tinh tiết lộ rằng các nhà đầu tư hiện nay ưu tiên sự ăn ý chân thật giữa các diễn viên khi tuyển chọn diễn viên. Khán giả không còn chấp nhận những thứ đường mật, gượng ép, công nghiệp nữa, họ muốn cảm giác kết nối tự nhiên, trôi chảy này. Xu hướng này đã khiến nhiều ekip sản xuất phải điều chỉnh phương pháp làm việc, tạo điều kiện cho diễn viên có nhiều không gian ứng biến hơn. Các nhà tâm lý học chỉ ra rằng việc khán giả hiện đại theo đuổi loại tương tác này với cơ bản là tìm kiếm một hình mẫu lý tưởng cho các mối quan hệ giữa các cá nhân. Trong thời đại tính toán được mất này, con người khao khát một tình bạn thuần khiết, không ích kỷ. Phân tích này có thể giải thích tại sao ngay cả những video hai người cãi nhau cũng thu hút hàng triệu lượt thích. Một cảnh Hứa Khải phàn nàn về kỹ năng chơi game kém của Đàm Tùng Vận và bị cô ấy đuổi theo, dùng gối đánh đã được lan truyền rộng rãi, tạo nên nhiều meme. Sau khi thời gian quảng bá kết thúc, sự tương tác của hai người giảm đáng kể, nhưng sự xuất hiện cùng nhau của họ vẫn gây ra những cuộc tranh luận sôi nổi. Tại một bữa tiệc từ thiện tháng trước, họ ngồi cách nhau 3 chỗ, nhưng đồng thời lại quay đầu nhìn nhau khi người dẫn chương trình đề cập đến việc học của con cái. Khoảnh khắc giao thoa ánh mắt này, được một nhiếp ảnh gia tại hiện trường ghi lại, kéo dài chưa đầy 2 giây và trở thành khoảnh khắc gây sốt nhất đêm diễn. Mối quan hệ mập mờ này thực sự mang đến cho câu chuyện nhiều không gian tưởng tượng hơn. Một số người hâm mộ nhận thấy mặt dây chuyền trên chiếc vòng cổ mà Đàm Tùng Vận đeo gần đây trông giống một đạo cụ trong một bộ phim truyền hình của Hứa Khải, và lời bài hát mới của Hứa Khải có từ đồng âm với tên một trong những vai diễn nổi tiếng của Đàm Tùng Vận.
Những sự trùng hợp tưởng chừng như hợp lý này đã khiến người xem đắm chìm vào một trò chơi giải đố không hồi kết. Khi được hỏi về mối quan hệ của họ trong một cuộc phỏng vấn gần đây, Đàm Tùng Vận, đang chơi với dây micro, đã nói, có những phản ứng hóa học không cần định nghĩa. Hứa Khải đáp lại, ánh mắt anh chăm chú vào một điểm ngoài màn hình, giống như một bạn diễn giỏi, chỉ cần một cái nhìn là biết câu thoại tiếp theo là gì. Câu trả lời này vừa thẳng thắn vừa dè dặt, và giống như tất cả những tương tác của họ, nó để lại nhiều khoảng trống để suy ngẫm. Sự ăn ý giữa các diễn viên thường đóng vai trò then chốt trong việc tạo nên sức hút của một bộ phim. Tác phẩm mới của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận vừa ra mắt gần đây đã khiến nhiều khán giả trầm trồ khen ngợi. Có người ví cặp đôi này như làn gió hè nhẹ nhàng tưởng chừng như bình dị nhưng lại vô cùng tươi mới. Thực tế, khi xem xét kỹ hơn, sự ăn ý và tương tác trên màn ảnh của họ quả thực không phải ai cũng có thể bắt chước được. Hãy bắt đầu với Hứa Khải, người nổi tiếng với tính cách vẻ ngoài lạnh lùng nhưng nội tâm ấm áp. Nhiều người hâm mộ trêu chọc anh là người bảo vệ băng trôi, nhưng mỗi khi máy quay phóng to, một nét dịu dàng lại ẩn chứa trong đôi mắt sâu thẳm ấy. Những nhân vật anh thủ vai luôn có vẻ ngoài điềm tĩnh, nhưng trái tim họ lại dâng trào cảm xúc. Sự tương phản đáng yêu này đã khiến vô số cư dân mạng phải thốt lên, anh ấy nói mình lạnh lùng, nhưng thực ra lại rất yêu nữ chính. Ngoài đời, nhiều chàng trai tự nhận mình lạnh lùng, nhưng khi gặp được người mình thích, họ vẫn âm thầm thể hiện sự quan tâm. Dường như những nhân vật như Hứa Khải không chỉ là sản phẩm của biên kịch, họ giống như những người xung quanh ta, bề ngoài mạnh mẽ nhưng thực chất lại mềm yếu. Hãy nhìn Đàm Tùng Vận xem, cô ấy là hiện thân của sự nhanh nhẹn và kiên cường. Chỉ với một ánh nhìn và một nụ cười, cô ấy đã thổi hồn vào nhân vật, gợi nhớ đến những người đang cố gắng bắt lấy ánh sáng. Một cư dân mạng bình luận, khi cô ấy xuất hiện, cả màn ảnh bừng sáng. Sức mạnh lan tỏa này không đến từ những màn bùng nổ, mà từ sự tinh tế và chân thực, dần dần thấm vào trái tim khán giả. Bạn có biết ai lạc quan, kiên cường và không bao giờ bỏ cuộc không? Đó chính là nữ anh hùng Đàm Tùng Vận. Điều gì xảy ra khi hai người va chạm? Câu trả lời rất đơn giản, tia lửa điện lóe lên. Trong phim, họ chạy theo hai hướng ngược nhau, một người âm thầm bảo vệ, người kia dũng cảm theo đuổi ước mơ. Ngoài màn ảnh, hai diễn viên sử dụng giao tiếp bằng mắt và ngôn ngữ cơ thể để truyền tải những câu chuyện vượt ra ngoài lời thoại đến những người thấu hiểu. Đôi khi, một lời nói thầm lặng được truyền tải rõ ràng qua một cử chỉ. Nó cuốn hút hơn cả kịch bản, sống động hơn cả máy quay. Thật thú vị khi nhận thấy rằng một mối quan hệ tự nhiên, giản dị như vậy thực sự rất hiếm. Trong thế giới hối hả và bận rộn ngày nay, biết bao nhiêu bộ phim và phim truyền hình ép buộc các cặp đôi phải ồn ào, nhưng kết quả thường thất bại. Tuy nhiên, cặp đôi Hứa Khải và Đàm Tùng Vận không hề có chút che đậy nào, đã nhận được sự hoan nghênh rộng rãi nhờ sự chân thành và tài năng của họ. Một người hâm mộ kỳ cựu đã than thở, điều thực sự chạm đến trái tim người xem không bao giờ là diễn xuất cường điệu, mà là sự chân thành từ tận đáy lòng. Nhìn lại những trải nghiệm trong quá khứ của hai diễn viên chính, người ta cũng có thể nhận ra dấu vết trưởng thành của họ trên chặng đường này. Hứa Khải đã tiến bộ theo từng bước, từ vai diễn phù trà phù hằng trong Diên Hy công lược, cho đến vai diễn mới trưởng thành và vững vàng hiện tại. Trong khi đó, Đàm Tùng Vận, người được khen ngợi với những tác phẩm như Những điều tuyệt vời nhất của chúng ta và Dưới quyền năng, vẫn giữ vững khát vọng ban đầu của mình. Thái độ không ngừng hoàn thiện bản thân này là bài học mà nhiều người trẻ nên học hỏi. Đừng sợ chặng đường dài phía trước, chỉ cần bạn tiếp tục nỗ lực, cuối cùng bạn sẽ chạm đến khoảnh khắc tỏa sáng của riêng mình. Tất nhiên, một bộ phim hay phụ thuộc vào sự tận tâm của tất cả đội ngũ hậu trường. Nhưng cảm giác hiểu nhau mà không cần nói một lời giữa các diễn viên là điều không thể giả tạo. Nếu bạn đã từng xúc động trước lời chào thầm lặng của một người bạn, bạn sẽ hiểu được sự quý giá của sự dịu dàng và tin tưởng đó. Vậy nên, khi những ngôi sao trên màn ảnh gặp gỡ ánh trăng, chúng ta, những khán giả bình thường, cũng sẽ cảm động theo, phải không?